어, 오늘 시간은 이제 그 중국의 궁궐 사례를 먼저 이렇게 살펴볼 건데요. 어, 이게 동아시아에서 이게 수도와 궁궐을 조성하는 보편적인 법칙이 있는데, 한국과 베트남이 이제 근세 이후로 고대 중국의 궁궐 만들기 방법을 공통적으로 sa용했습니다. Để trước khi bắt đầu buổi học ngày hôm nay thì tôi sẽ giới thiệu sơ về các cái cấu trúc về đô thành và cung điện của Trung Quốc. Là bởi vì Hàn Quốc và Việt Nam thì được xây dựng các cái cung dựa theo các cái cấu trúc của Trung Quốc. Cho nên là bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu về nó trước. 예. 그래서 여기서는 이제 그러한 궁궐의 어떤 베트남과 한국 궁궐의 어떤 공통 분모, 이제 공통점을 찾아서 찾아보고서 이제 경복궁에 대해서 살펴보도록 하겠습니다. Đầu tiên là chúng ta cũng sẽ tìm hiểu thêm về các cái điểm chung của cung điện Hàn Quốc và Việt Nam. Rồi sau đó chúng ta mới tìm hiểu về 경복 cung. 예. 어, 여기 제가 캐피탈, 수도 캐피탈이라는 말이 있는데, 여기 도성, 그리고 경사, 한국말로 이렇게 이게 수도 캐피탈을 사용하는 가장 많이 사용된 용어입니다. Hiện tại 네. thì thầy đang thể hiện cho các bạn thấy hai cái từ đó, hai là Thồ Song và Kiòng Sa. Đây là cái kinh đô, mình gọi nó là kinh đô. Hai cái từ này được sử dụng nhiều nhất ở trong tiếng Hàn. 예, 베트남에서는 주로 이제 경사라는 말이 많이 사용되었습니다. Và ở Việt Nam thì mình sẽ sử dụng nhiều cái từ Kiòng Sa hơn là từ kinh sư đó ha. 아, 그렇다면 이제 도성이랑 경사라는 게 뭐냐? 바로 이제 왕이 거처하는 도시라는 그런 뜻입니다. Vậy thì cái Kiòng Sa nó có nghĩa là gì? Nó chính là cái nơi mà vua ở, vua sinh sống. 또 왕은 이제 나라의 중심입니다. 그래서 도성은 나라에서 가장 중심이 되는 도시가 됩니다. Ừ. Và đây cái đô thị trung tâm nơi nhà vua cư trú mình sẽ gọi là Thổ Sơn ha. 그리고 여기 이 얘기는 그 왕이 하는 일을 얘기하는 겁니다. Ừ. Và đây cũng sẽ là nơi mà nhà vua làm việc. 그 뭘 하냐면 당연히 정치를 하고 나라의 운영을 위한 각종 이제 의식이나 의례를 이제 하는 거죠. Và cái việc mà nhà vua làm đó chính là cái gì? Vua sẽ giao những cái việc về chính trị và hay là những cái việc để vận hành đất nước ha. 그리고 이제 공간적으로는 이제 왕궁과 각종 종교 시설이 위치를 하게 됩니다. Và mình nói chung đó chính là cái nơi mà nhà vua sẽ ngự trị. 예, 종교 시설은 백성들의 이제 국민들의 이제 정신 세계를 형성하는 가장 중요한 기반이 됩니다. Và đấy cũng sẽ là một cái nơi quan trọng nhất ở trong một cái đất nước. 그 그런데 이제 그런 것들을 이제 시각적으로 물리적으로 이렇게 보여줘야 되는데 그래서 도성은 반드시 왕권을 보여주는 물리적 체계를 만들어야 됩니다. Và các bạn thấy đó, cái Thổ Sơn, trong cái Thổ Sơn đó ha, thì nó sẽ cùng tồn tại các cái lực quyền ở các cái trường hợp cung điện. Cho nên là hy vọng các bạn sẽ ghi nhớ nó. 예, 몇 가지 살펴보면은 몇 가지 살펴보겠습니다. Và sau đây chúng ta cùng tìm hiểu nó ha. 도성은 첫 번째로 그 코스몰로지, 그러니까 우주론을 바탕으로 해서 굉장히 상징적이고 철학적으로 이제 이 공간을 구현하게 되어 있습니다. Cái triết lý đầu tiên mà các bạn đang nhìn thấy trên màn hình thì có cái tiếng Việt kế bên ha, là không gian mang tính biểu tượng và triết học được kiến tạo dựa trên vũ trụ luận. 그리고 동아시아는 우리의 경우는 당연히 이제 유교적 사고 체계가 도시의 구성에 당연히 적용이 되겠지요. Và điểm chung thứ hai của các kiến trúc cung điện đó chính là hệ tư tưởng nho giáo tác động đến cấu trúc đô thị. 그리고 여기는 풍수지리, 음양오행, 그리고 도교 이런 사상들이 아주 큰 영향을 미쳤습니다. Và cái cuối cùng cũng là cái mà gây ảnh hưởng lớn nhất, đó chính là về phong thủy, học thuyết âm dương ngũ hành và tư tưởng đạo gia.
여기는 6가지 원칙들이 있는데, 어, 뭐 이거는 그, 어, 꼭 알아둬야 되는 내용입니다. Đây mình sẽ có 6 nguyên tắc và các bạn nhất định phải tìm hiểu những cái nguyên tắc này. 네. 그러니까 어떤 강한 중심성이 있고, 무슨 정사각형의, 이제 사각형의 윤곽이 있고, 외곽이 있는 거죠. 또 여러 겹으로 둘러싸여 있고, 또 굉장히 직선적이고, 그리고 어떤 격자형 구석을 하고, 그리고 좌우대칭이다라는 거는 이제 공통적으로 표현되는 거지요. Và trong đó mình có 6 cái nguyên tắc các bạn có thể đọc tiếng Việt ha. Tính trung tâm mạnh này, tính hình tứ giác, cấu trúc không gian được bao bọc bởi nhiều lớp, hay hệ thống không gian tuyến tính, cấu trúc dạng lưới theo phương ngang và dọc và được thể hiện qua cấu trúc đối xứng trái phải. 여기 중심 축선이라고 제가 얘기를 했는데, 이거는 궁궐뿐만 아니고 사찰에서도, 불교 사찰에서도 많이 사용된 방법입니다. 그러니까 이거는 궁궐의 방법을 답습한 결과입니다. Và cái thứ tư mà thầy đang thể hiện đó, cái đó không chỉ được xây dựng là cái nguyên lý để xây dựng cung điện mà còn là nguyên lý để xây dựng các cái chùa chiền. 아, 이제 이런 도성의 구성 원리를 설명하기 위해서 먼저 중국 북경을 예로 설명하겠습니다. Và chúng ta sẽ lấy ví dụ của các nguyên lý đó ha. Đầu tiên là ở Bắc Kinh Trung Quốc này. 예, 여기 있는 이 사진은 북경이고, 여기 가운데에 있는 요게 이제 자금성입니다. Rồi, ờ, các bạn nhìn thấy trong cái bức tranh đó ha, thì ở đây là Bắc Kinh và ở giữa đó chính là Tử Cấm Thành. 예, 보다시피 도성의 가장 중심에 있습니다. Ừ. Và cái vị trí của Tử Cấm Thành đó chính là nằm ở giữa, nằm ở trung tâm. 이 중요한 게 이 중국의 어떤 이 도시의 도성의 공간 구성에서 가장 중요한 이런 어떤 요소가 바로 중심에 대한 표현입니다. Ừ. Và dựa vào cái hình này các bạn sẽ thấy ha, đối với người người Trung Quốc á, cái quan trọng nhất ở trong một cái thành phố đó chính là cái vị trí trung tâm. 그러니까 중국의 어떤 중심 사상이라는 게 중국을 이런 중핵으로 하는 어떤 세계관으로 표현이 됩니다. Ừ. Thì ờ, cái vị trí trung tâm này thì họ sẽ ở bên Trung Quốc thì nó có cái tư tưởng đó, cái tư tưởng gọi là trùng sinh tha thăng á. Thì nó sẽ đặt coi trọng những thứ ở trung tâm. 다시 말해서 이게 중국의 위치가 이 천하의 이 세계의 중앙에 있는 것이고 이것을 바탕으로 해서 우주의 질서가 구현된다라는 그런 뜻입니다. Ừ. Và mình nói thêm một cái cách khác đó chính là ở vị trí của Trung Quốc nằm ở trung tâm của thiên hạ. Ý là Trung Quốc họ nghĩ rằng mình ở trung tâm của thiên hạ ha, và trên cái cơ sở trật tự của vũ trụ được thực hiện hóa. 이거는 중국뿐만 아니라 베트남도 마찬가지고 이제 한국에 있는 이제 경복궁도 마찬가지 방법으로 만들어졌습니다. Và không chỉ ở Trung Quốc đâu, thì ở Việt Nam mình cũng sẽ sử dụng cái tư tưởng trung tâm đó, và ở Hàn Quốc cũng vậy. 아, 이, 결국 이 세계의 중심이라는 개념이 어떤 뜻이냐? 결국 우주 질서를 조화한다는 어떤 그런 목적을 갖고 있습니다. Đúng rồi. Vậy thì cái tư tưởng trung tâm đó là cái gì? Thì mình hiểu khái niệm trung tâm của thế giới và mục tiêu của sự điều hòa trật tự vũ trụ là mối quan hệ không thể tách rời. 그런 조화의 실행자는 바로 여기 제왕, 킹, 천자, 이게 왕이 되거든요. Ừ. 그래서 당연히 이 천자, 황제가 거처하는 이 황성의 위치는 세계 중심에 자리해야만 됩니다. Và ờ, do cái người thực thi điều này sẽ gọi là thiên tử, nên vị trí hoàng thành nơi thiên tử cư trú, cư ngụ đương nhiên phải nằm ở vị trí trung tâm của thế giới, chính là tư tưởng trung tâm của người Trung Quốc. 예. 이 북경 자금성을 보면 이 밖에는 이 외성이 있습니다. 그리고 그 안에는 요 위에 있는데 이 내성이 있습니다. Và các bạn nhìn vào cái
Tử cấm thành ha, thì ở phía bên ngoài thì mình gọi nó là ngoại thành, còn ở trong thì mình sẽ gọi nó là nội thành thôi. 그, 뭐, 여담이지만, 이제 본래, 여기 있는 외성이 이 전체를 이렇게 감싸려고 이제 했는데, 이제 재정 부족으로, 그러니까 돈이 부족해서 이런 모양이 되었다고 합니다. Rồi. Và các bạn sẽ nhìn thấy ha, nó sẽ có một cái hình dạng là ở vị trí trung tâm là Tử cấm thành, bên ngoài nó sẽ ờ, bao bọc bởi các cái thành ở bên ngoài, thì nó sẽ, mình hiểu cái Tử cấm thành đó thì nó sẽ nằm ở cái vị trí từ cái xa Bắc Cực chiếu xuống. 예. 여기 내성 내부에는 황성이 있고, 그 가운데는, 그 중앙에는 자금성이라 불리는 이제 궁성이 있습니다. Thì như là cô vừa mới nói, hai thầy lặp lại cái ý đó, đó chính là ở giữa đó, mình hiểu ở giữa đó nó chính là cái vị trí của sao Bắc Cực chiếu xuống. 그러니까 이렇게 몇 겹으로 둘러싸인 가운데 맨 가운데는 뭐가 있냐? 바로 황제가 앉는 그 옥좌, 그러니까 보좌, 그러니까 천자의 자리가 있는 거거든요. Ừ. Vậy thì cái vị trí trung tâm nó có cái gì? Nó chính là cái Tử Cấm Thành, nơi mà nhà vua ờ, cư trú, nơi mà nhà vua làm việc và sinh sống ha. 그리고 그 자리는 우주론적으로 여기 하늘에 있는 북극성과 통하는 지점에 있습니다. Và mình gióng lên trên ha, thì từ cái vị trí của nhà vua ờ, đang sinh sống, mình gióng lên trên, đó chính là sao Bắc Cực. 그 예전부터 이 북극성은 하늘의 제왕을 뜻하고 거기에 신, 이제 상제, 천재가 이제 거처한다고 알려져 있습니다. Và từ ngày xưa thì cái việc sao Bắc Cực đã tượng trưng cho cái đế vương ở trên trời, là Ngọc Hoàng thượng đế ở trên trời ha. Và chính vì thế cho nên là ở ở mặt đất, khi mà chiếu xuống mặt đất á, thì đó chính là nơi mà nhà vua sinh sống. 이렇게 이 황제의 자리를 이 세계의 중심에 위치시킨다는 그런 개념은 무수히 많이 이게 둘러싸인 박스형 공간, 이 네모난 공간을 중심으로 구성이 됩니다. Và với cái khái niệm đó thì tọa vị của thiên tử, của nhà vua sẽ được đặt ở trung tâm thế giới, và được thực hiện hóa bởi một cái không gian hình vuông chung, và vua sẽ nằm ở giữa cái không gian được bao bọc đó. 예. 이해하기 쉽게 얘기하면 여기에 그 박스가 있는데 박스 안에 박스가 있고 그 안에 다시 박스가 있고 그 안에 박스가 있고 그러니까 이런 상태입니다. Ừ. Và với cái cấu trúc đó thì cái hình vuông nhỏ nó lại được bao bọc bởi hình vuông lớn, và lại tiếp tục được bao bọc bởi hình vuông lớn hơn. 어, 여기서 또 중요한 개념이 여기 지금 보이는 거는 역대 중국의 그 수도의 어떤 평면적인 모습입니다. Ừ. Rồi, và một cái khái niệm quan trọng khác trong cái cấu thành đô thành đó chính là hình thái tổng thể, là hình phương ha. 예, 모두 사각형을 취하고 있습니다. Ừ. Ha, các là tứ giác đó các bạn, đó chính là hình vuông. 그러니까 그것의 기본적인 원리가 결국 이 천원지방이라는 그러니까 즉 하늘은 둥글고 땅은 네모나다는 그런 도식을 표현한 겁니다. Rồi, và cái cấu trúc này ha thì sẽ được đại diện bởi một cái phương thức, đó chính là thiên viên địa phương, đó chính là mặt trời có hình tròn ở giữa, còn ở bên ngoài đất có hình vuông. 예. 이 둥근 것은 하늘의 정신 세계를 상징하고 이 네모난 것은 지상의 물질 세계를 상징합니다. Ở đây thì cái chữ viên trong cái chữ thon luôn đó, thì nó tượng trưng cho hình tròn, có nghĩa là tượng trưng cho tinh thần của trời, còn hình vuông, hình phương hình á, thì sẽ tượng trưng cho thế giới vật chất, nơi trần thế. 어, 자, 이 지점에서 제가 질문을 드리겠습니다. 퀘스천. Tôi có 왜 một câu 한, hỏi. 네, 왜 하늘의 상징이 이 둥근 원인데 땅에서 네모가 되었는지 말씀해 주실 분 계십니까? Vậy lý do tại sao mà mặt trời thì nó lại
biểu tượng bởi một hình tròn và mặt đất lại biểu tượng bởi một hình vuông vậy? Thầy hỏi lớp mình à? 아무도 없나요? Không có đáp án hả lớp? Em thử nha chị ơi. Minh Châu. Dạ em không biết phải không, với lại liên quan đến Hàn Quốc không, nhưng mà em từng nghe là hồi đợt là kiểu hồi xưa lúc mà người ta chưa có nhận thức về kiểu vệ tinh bay lên, chưa chụp được hình trái đất hình cầu á, thì người ta cứ kêu là cái bề mặt ở bên dưới nó sẽ là hình vuông à. Nên là em chỉ biết cái đó thôi, em không nhớ em nghe ở đâu nữa. 네, 한 학생 대답은 있는데, 혹시 그 한국어 관련된 있는지 아직 모르겠는데, 예전에 사람들이, 그 우주에 관련된 지식이 없었을 때, 그 우주 아직 보이지 않을 때, 아마 그 스스로 생각할 때는 아마 땅을 그 사각형인데, 그리고 그 위에 보면 그 아, 해가 동그라미 있는 음, 거야. 예. 그것도 되게 맞는 말입니다. Thầy nói đó cũng là một ý đúng. 예, 말씀 감사드립니다. 예, em em trả lời câu. 예. Ờ, tôi thầy ta gì? Dạ, 네네. dạ thưa cô, theo em nghĩ là tại vì khi mà một con người nhìn lên trên á, lúc đó thì mọi người chỉ có thể từ dưới đất mà nhìn lên trên thì chỉ thấy một cái bầu trời nó chỉ vòng tròn thôi, nên là mọi người sẽ nghĩ đó là ừm, trời thì nó sẽ tròn, còn đất nó có bốn, nó hình vuông thì có nghĩa là đông tây nam bắc, em nghĩ như vậy nên là người ta sẽ nói là trái đất thì nó hình vuông. Em không biết có đúng không ạ? 네, 그 학생이 하늘의 위로 보면은 그 해가 동그라미 있는데 그리고 땅이 있는 이유는 왜냐하면 동서남북 네 방향이 있어서 아마 사각 있는 것 같아요. 예. 예, 놀라운 대답입니다. 말씀해 Thầy, 주세요. thầy kêu đúng ha, đó là một cái đáp án mà thầy rất là bất ngờ. 예. 제가 뭐 선물도 드리고 싶은데 지금 뭐 당장 드릴 수 없어서 아쉽습니다. Thầy có quà nhưng mà hiện tại thầy không có thể tặng được cho nên thầy hơi tiếc một chút. 예, 나중에 한국에 오시면은 제가 맛있는 거 사드리겠습니다. Ừ. Nếu sau này mà các bạn tới Hàn Quốc thầy sẽ mua cái gì đó ngon cho mọi người. 예, 맞아요. Em 베트남에 오셔. 예, 그, 이, 그 답이 바로 이 동서남북의 네 방위에 있었습니다. Thì giống như đáp án của Dung nói ha, là bởi vì ờ, ở dưới mặt đất nó có bốn hướng đông tây nam bắc. 예, 이 하늘의 이게 둥근 질서가 땅으로 내려오면은 동서남북 네 방위에서 오퍼레이션, 작용하게 되거든요. 예, Dạ. Bởi vì khi mà mình giống như các bạn nói thì nhìn lên trời mình sẽ thấy là hình tròn là hình vuông ha, thì khi mặt trời chiếu xuống như thế thì nó sẽ phải là bốn hướng đông tây nam bắc như vậy ha. 다시 말해서 하늘의 질서가 땅에서 작용할 때는 내 방위의 공간 틀, 공간 틀 박스 안에서 구현된다는 그런 개념입니다. Vậy thì thầy nói lại một lần nữa thì mình sẽ có ở phía trên á là mặt trời là hình tròn và chiếu xuống mặt đất nó sẽ có bốn cái hướng và nó sẽ tạo ra một cái hình vuông. 예. 그래서 이 네모난 정방형이 이 네모가 하늘, 그러니까 이 둥근 질서가 안에 내재되어 있다라는 그런 우주론적인 의미를 갖게 되어서 이런 도시 계획과 건설에서 그런 방법이 사용되었습니다. 그런 개념이. Và thì nói một cách khác thì khi mà trật tự của trời được thực thi trên mặt đất thì nó được thực hiện hóa theo khuôn khổ không gian bốn hướng và ở giữa sẽ là trung tâm ha, biểu tượng cho đế vương. 아, 반면에 한번 보죠. 이 북경에 있는 이 천단이에요, 천단. 그리고 이거는 그 서울에 있는 원구단이라 그래요. 똑같이 천단입니다.
이거는 베트남 후에에 있는 남교단입니다. 모두 이제 그거 말씀해 주시죠. À, về- thì các bạn đang nhìn thấy ha, đây là những cái tế đàn ở Đông Á. Thì ở Trung Quốc á, mình có một cái tế đàn là Sondan, còn ở Seoul mình có một cái tế đàn gọi là Wonkudan, còn Việt Nam ở Huế thì mình sẽ có là Huế Nam Giao Đàn đó. 이거는 동아시아에서는 그 임금이 제왕이 동짓날 하늘을 향해 제사를 올리는 가장 격식이 높은 그런 제단입니다. Ừ, và đây là những cái tế đàn có nghi lễ cao nhất, nơi mà quân vương là vua của các nước Đông Á cử hành lễ hướng tới trời đất này. 사실 이 천단, 뭐 원구단, 뭐 남교단, 뭐 이런 얘기가 사실은 다 이제 서로 이제 교차 가능한, 병용이 가능한 같은 말이거든요. Và thực chất các cái thuật ngữ như là thiên đàn hay là ở bên Hàn Quốc mình có là viên khâu đàn, ở Việt Nam là nam giao đàn có thể được dùng thay thế cho nhau. 예, 공통적으로 이 하늘 제사를 올리는 제단들은 다 둥근 형태를 이루고 있어요. 이게 바로 천원 지방할 때 천원을 상징합니다. Ừ. Và các cái tên gọi này xuất phát từ việc là nó có chung thiết lập từ cái khu ngoại ô phía nam của đô thành, và theo nguyên tắc nghi lễ được gọi là giao tự. 반대로 이 자금성 북쪽에 이 지단이 있는데 천단에 대응해서 땅을 상징하는 이제 네모난 그런 구획으로 이루어졌습니다. Ờ, và ngược lại á, thì ở phía Bắc ờ, thì có một cái tế đàn cử hành lễ để dâng lên trời được gọi là và cái nơi này được cấu thành từ 3 tầng hình tròn ha, tượng trưng cho thiên viên. 예, 한국의 경우에는 예전에 천단이 있어서 하늘의 제산을 지냈고 이제 대한민국 바로 전에 대한제국이라고 있었는데 그때 황제국을 선포하면서 요 원구단을 설치했습니다. Thì vậy ở Trung Quốc và ở Hàn Quốc á, thì mình cũng sẽ có một cái là ờ, tên là Won Kudan á, thì cái nơi này đã được tồn tại rất là lâu và cũng là cái tế đàn để mà ờ, thực hiện các nghi lễ cho trời đất. 물론 이거는 일제강점기에 일본이 철저히 파괴됐습니다. Nhưng mà cái tế đàn này thì đã bị phá hủy bởi quân Nhật Bản. 예, 후에도 이제 그 응우엔 왕조의 건국 직후인 이 1802년 그 어떤 유교의 정통성을 확립하고 황제 권위를 위해서 여기 남교단을 이제 건립을 했습니다. Ừ. Và tại Huế thì ngay sau khi Vương triều nhà Nguyễn được thành lập vào năm 1802 thì nhằm xác định ờ, tính chính thống của Nho giáo và củng cố uy quyền của hoàng đế, thì Nam Giao Đàn này cũng được xây dựng tại Kinh Đô. 예, 요 이렇게 요 남교단에 여기 이것도 축이 있잖아요. 이 축을 따라가면은 어떤 장소가 나옵니다. Ừ. Thì các bạn nhìn thấy cái Huế Nam Giao Đàn nè, nhìn lên phía trên đó các bạn sẽ thấy có một cái nơi. 예, 제가 일단은 뭐 질문 안 드리고 그냥 보여드리겠습니다. Ừ, thầy có một câu hỏi trước ha. 어, 보이세요? 아직 보이지 않았어요. 아직 안 네네. 보여요? 네네. 잘 보여요. 잘 보이죠? 네네. 네네. 지금 여기 보이는 게 그 후에 황궁이에요. 말씀해 주시죠. Đây là cái cung điện Huế ha, Hoàng cung Huế. 예. 요게 그 남교단입니다. Và 아까 cái đó 봤던 모습이랑 똑같죠? đây đây đây, và 예. cái chỗ mà thầy đang chỉ á chính là Nam Giáo Đàn mà. Đây cái chỗ này. 어, 제가 여기를 2번 다녀왔는데, 되게 흥미로운 곳이었습니다. Và thầy đã từng đến đây rồi, đây thật sự là một nơi rất là thú vị. 이 축을 보면은 쭉 따라가면은 뭐가 있냐?
Ừ, các bạn nhìn theo cái hướng mà thầy chỉ á, thì nó có cái gì nhỉ? 예, 베트남에 있는 황궁이 나옵니다. Thì nó chính là cái cung điện Huế ha. 잠시만요. 예, 금방 공유하겠습니다. 어, 이제 공유하면 안 되겠다. 잘 보여요? 잘 지금 보이죠? 네, 네네. 지금 잠깐만. 네네. 그래서 결국은, 어, 이 축을 따라가면은 이제 궁궐이 나오는데 도대체 그것이 무엇을 의미하느냐? 예, 설명해 주세요. Ừ. Thì thầy hỏi nếu mà các bạn nhìn vào cái hình đó ha thì các bạn sẽ thấy có cái gì? Ừ. 근데 이거는 그 국왕의 통치 기반과 우주적 질서가 일직선상에 있음을 상징합니다. Ừ. 굉장히 중요한 부분입니다. Và các bạn nhìn thấy có một cái cấu trúc mà hồi đầu mình nói đó, đó chính là một cái trục thẳng đúng không? Nhìn vào cái hình cuối cùng mà các bạn. 예. 또 한 가지가 이제 북경을 보면은 이제 곳곳에 자리하는 어떤 종교 시설을 볼 수 있습니다. Ừ. Và khi mà các bạn nhìn ở Bắc Kinh á, các bạn cũng sẽ thấy cái cách người ta cấu trúc như thế này, xây dựng như thế này. 예. 요, 이게 자금성인데, 여기에 동서남북에 이 자금성을 수호하는 자리에 여기 천단, 지단, 일단, 월단이 배치가 되어 있습니다. Ờ, và các bạn sẽ nhìn thấy ở cái hình ở giữa Trà Cơm Son đó là Tịnh Tử Cấm Thành ha, thì ở bốn phía đông tây nam bắc á, sẽ được bảo hộ bởi Thiên Đàn nè, Địa Đàn, Nhật Đàn và Nguyệt Đàn, bốn cái tế đàn. 이 역에서 이 천지일월이 각각 이렇게 동서남북에 해당되는 그 위치에 이제 배치가 그대로 잘 되어 있는 겁니다. Ừ, và ờ, cái bốn cái vị trí của đàn tế đàn đó đó đến bây giờ người ta vẫn được giữ y nguyên như thế. 이것도 조금 어려운 얘기가 될 수 있는데, 이건 꼭 알아야 되는 내용입니다. Ừ, cái nội dung này có hơi khó một chút xíu nhưng mà các bạn cố gắng ghi nhớ ha. 어, 제가 대학에 있는 학부생들을 가르칠 때, 이 정도 내용은 굉장히 이제 기본적인 내용으로 이제 학습하는 내용이거든요. Thì trong số cái phần mà thầy giảng dạy trước đây cho các học sinh á thì thầy đã lấy ra cái phần cơ bản nhất để hướng dẫn lại cho các bạn. 예. 여기 있는 거는 그중에 결론에 해당되는 내용입니다. Và đây chính là cái phần kết luận. 예. 여기 주례 고공기라는 중국의 굉장히 고전적인 책이 있어요. 근데 이 원리에 따라서 뭐 북경에 있는 궁궐뿐만 아니라 후에 있는 궁궐도 마찬가지로 이 방법에 따라서 만들어진 겁니다. Và cái nguyên lý mà thầy đang nói đến ha thì được sẽ sử dụng bởi trong cái quyển sách tên là Chu Lễ của Trung Quốc. Và cái nguyên lý này không chỉ áp dụng cho Trung Quốc đâu mà ở Việt Nam mình Huế cũng đang sử dụng nó. 이 책에는 도성뿐만 아니라 궁궐을 어떻게 만드는 어떤 기준을 제시를 하고 있습니다. Và quyển sách này họ đã đưa ra những cái nguyên lý cơ bản nhất để có thể cấu tạo nên cái cung điện. 그게 바로 여기 있는 바로 네 가지 방법입니다. Và trong đó người ta sẽ đưa cho các bạn bốn cái phương pháp chính. 예, 좀 어렵지만, 그, 여기 왼쪽에는 이제 종묘를 두고, 오른쪽에는 사직단을 두고, 앞에는 여러 관청들이 있고, 정부의 관청들이 있고, 뒤에는 시장이 있고, 그리고 앞에는 임금이 정사를 펼치는
그런 건물이 있고 뒤에는 임금의 잠자리 드는 침전이 있고 그리고 5개 문을 통과해서 이제 그 뭐 하여튼 여기까지 먼저 설명하시죠. này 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 thì có 4 cái quy tắc. Thì đầu tiên cái quy tắc các bạn sẽ nhìn thấy ha, mình có chữ xòa là bên tay trái á, có nghĩa là bên trái thì mình sẽ đặt myo là các cái tông miếu, còn u ra có nghĩa là u là hữu, có nghĩa bên phải thì mình sẽ đặt các cái xã tắc ở bên phải. Rồi còn cái nguyên lý thứ hai là phía trước, myon ở phía trước đúng không, thì mình sẽ đặt chô là triều đình, còn phía sau triều đình thì mình sẽ đặt các cái chợ si chăng đấy. Và tiếp tục tròn, tròn là trước âm Hán luôn đúng không, thì mình sẽ đặt các khu triều chính, và hu hậu phía sau thì sẽ đặt các cái khu sinh hoạt tổng cung của nhà vua. 예. Ừ. 여기 마지막 거는 그 오문삼조라는 건데 입구에서부터 문을 5개를 두고 이제 3개의 중요한 이제 공간들을 배치를 하게 되는 겁니다. Nè. Thì ở trong cái cung điện này mình sẽ có 5 cái cổng, và trong đó có 3 cái cổng thì sẽ có 3 cái chiều chính, là các nơi mà nhà vua làm việc và nghỉ ngơi. 예, 더 퍼스트 첫 번째가 임금이 신하들과 함께 정사를 펼치는 그런 건물. 그 뒤에는 임금의 어피스, 그러니까 집무실. 그리고 세 번째가 임금의 생활 공간 내지는 침전이 일직선상으로 배치되어야 한다는 뜻입니다. 혹시 다시 한번 말해주시면 안 될까요? 그 첫 번째, 그게 두 번째 아직. 예? 혹시 다시 한번 말해주시면 안 될까요? 아, 네네. 네네. 네. 그 입구에서부터 문을 5개를 두고 네. 여기까지 하시죠. 네네. Là mình khi mà vào trong cái cung điện mình sẽ thấy có 5 cái cửa. 예. 그 문 사이에 3개의 영역을 배치를 합니다. Thì trong đó mình sẽ có 3 cái cổng chính là 그 첫 번째가 임금이 신하들과 함께 정치를 하는 건물. à, và cái cửa quan trọng đầu tiên là sẽ dùng để đặt các cái nơi mà làm việc triều chính chính trị. 두 번째가 임금의 개인적인 집무실, 오피스. Và cái triều chính, cái phòng thứ hai đó chính là cái không gian cá nhân của vua đó. 그 뒤로 왕의 생활 공간이나 침전. Và cái cuối cùng đó chính là các cái phòng mà để vua sinh hoạt làm việc. 그것이 일직선상에 배치가 되어야 돼요. Và cái cung điện này nó sẽ được cấu thành thẳng đứng ha, các bạn đi từ cửa cổng vào mình sẽ có thấy 5 cái cổng chính đó. 이거는 베트남 후에 궁궐에서도 그대로 적용되었어요. Và ở Việt Nam thì cái cung điện Huế cũng được xây dựng như vậy. 이거 자금성을 먼저 볼게요. Nè, 네. nhưng mình sẽ xem Tử Cấm Thành nha. 어, 이 자금성에는 이제 문을, 요 네모난 박스가 자금성인데, 요 박스 안에 보면은, 요쪽은 종묘이고, 태묘라고 하는데, 요쪽은 이제 사직이 이렇게 대칭적으로 배치가 되어 있습니다. Và các bạn nhìn thấy ở cái hình bên tay trái đó, thầy có vẽ một cái khung màu đỏ ở giữa, thì cái đó chính là Tử Cấm Thành. Thì trong Tử Cấm Thành các bạn nhìn thấy hai bên tay trái nó thiên về các cái việc về xã tắc, bên tay phải nó chính là tông miếu. 그리고 요 궁궐 앞에는 여러 정부의 관청들을 두고, 이 뒤로는 시장을 두었습니다. Ừ. Và ở phía trước các bạn sẽ nhìn thấy nó là cung đường, còn đằng sau cái Tử Cấm Thành nó chính là chợ. 근데 이 뒤에 이 경산이라는 산이 있는데 이거는 풍수의 원리를 충족시키기에 만든 인공산입니다. Rồi. Và cái đằng sau cái Tử Cấm Thành các bạn nhìn thấy nó có một cái ngọn núi tên là Cảnh Sơn ha. Thì đây là một ngọn núi nhân tạo được tạo dựng nhằm đáp ứng nguyên lý phong thủy, bối sơn lâm thủy của người Trung Quốc. 아, 이것도 좀 어려운 얘기가 될 수 있는데 궁궐 건축에 이 천문과 지리가 반영되었다는 그런 뜻입니다. Rồi. Và đây là một cái nội dung khá là khó. Thì ở cái nội dung này các bạn sẽ nhìn thấy nó chính là sự tương ứng không gian giữa thiên giới và địa giới ha.
중국에도 자금성이 있지만은 베트남 후에 궁궐에도 자금성이 있어요. Ừ. Và các bạn nhìn thấy ở Trung Quốc và ở Hàn Quốc thì nó cũng có chung một cái điểm chung ha. Ừ. 근데 그 자금성이란 말의 명칭이 뭐냐면은 여기 그 천상에 어 천재 그럼 상제가 거처하는 자미원이라는 이제 별자리가 있어요. 이제 거기에 대응해서 요 자자를 따서 자금성이라고 한 겁니다. Và cái điểm chung của cấu trúc Trung Quốc và Việt Nam đó chính là dựa vào cái thiên văn tử vi viên thầy đang thấy đó. Thì cái tử vi viên này các bạn nhìn thấy ở phía dưới thầy có ghi ha, mình sẽ lấy cái sao làm trung tâm, và cái nơi này đó chính là cái nơi mà thiên đế Ngọc Hoàng thượng đế ở trên trời cư ngụ. 즉 황제가 하늘의 중심인 어떤 이 자미원에 대응되는 존재로 설정된 것이지요. Ừ. Và Ngọc Hoàng thượng đế ở trên trời thì mình sẽ đối chiếu với lại ở dưới mặt đất á, thì nó chính là hoàng đế ở dưới mặt đất đó. 그래서 그의 거처인 자금성은 어떤 하늘의 질서를 지상에 구현한다는 그런 우주 정치적인 상징을 나타냅니다. Ờ, và mình lấy cái nơi ở trên trời đó, cái tử vi viên, cái nơi mà Ngọc Hoàng thượng đế sống ở trên trời đó thì chiếu xuống vụ dưới mặt đất á, thì nó chính là trung tâm của sao của bầu trời ha, nó chính là Bắc Cực tử vi viên. 다음은 땅의 원리인데 바로 풍수입니다. 여러분들 풍수 잘 아시죠? Ừ. Ở đây các bạn nhìn thấy tiếp theo ha, là ở dưới mặt đất mình sẽ thấy có một cái. 당연히 하늘의 질서를 그 궁궐에 대응시켰듯이 땅의 질서도 궁궐에 대응을 시켜야 됩니다. Và khi mà ở trên trời ha thì họ chiếu xuống mặt đất, thì cái tử vi viên hồi nãy á, cái nơi mà họ Ngọc Hoàng thượng đế sống ở trên trời đã, khi mà chiếu xuống dưới mặt đất á, thì mình sẽ có một cái nơi mà nhà vua ở, đó chính là cung điện. 예, 이 요 가운데 있는 거를 명당이라고 하는데 그 명당에 궁궐이 자리하게 됩니다. Và ở dưới mặt đất có một cái nơi mà kiểu rất là tốt cho vị trí, cho việc sinh hoạt á, thì cái nơi đó mình sẽ đặt cung điện ở nơi đó. 아, 그 그러니까 이런 방법들은 이제 뭐 이제 특히 한국에서 많이 보이고요. 베트남 후에 궁궐 도성 건설에도 적용이 되었습니다. Và ở Hàn Quốc cũng như ở Việt Nam, ở kinh thành Huế đó, các bạn cũng sẽ thấy cái ờ, mà cô vừa mới nói ha, là cái nơi tốt nhất sẽ là cái nơi dành cho nhà vua ở. 예, 그 예를 들어서 후에 궁궐에서는 여기 있는 배후의 산이 되게 약해요. 그래서 요 앞에 있는 요 안산이라고 적혀 있는데 요거를 되게 중시했습니다. Ừ. Thì cái nào nó liên quan đến chuyên ngành một chút xíu, các bạn sẽ nhìn thấy ở trong cung thành Huế ha, thì ở phía trước nó sẽ có ẩn sơn và chu tước đó, 예, còn đằng sau nó sẽ có trụ sơn đó. Ừ. 예, 응읍인선인가? 응읍인이라는 Ừ. 산인데 잠시 뒤에 살펴보겠습니다. Ừ. Thì cái ẩn sơn này rồi, thì lát hồi thầy sẽ hướng dẫn thêm. 어, 네, 뭐 요 내용은 시간이 없어서 삭제하도록 하겠습니다. Cái này thì nó hơi khó một chút xíu 네. cho nên thầy bỏ qua nha. 결국 또 한 가지가 있는데 바로 이제 그 음양오행이 궁궐에 그대로 적용이 되었습니다. Thì cái tiếp theo thầy nói đó chính là về ngũ hành, nguyên lý ngũ hành, cái mà sẽ được sử dụng ở trong việc xây dựng cung điện. 예, 음양오행이라는 게 우주의 변화 법칙 원리입니다. Ừ. Và cái ngũ hành là gì? Nó chính là cái nguyên lý của việc thay đổi, di chuyển của vũ trụ. 예, 이 음양오행은 여기 보면은 방위에도 그대로 적용이 되고 그리고 색에도 적용이 됩니다. Ừ. 그리고 Và 계절에도 적용이 되고 그리고
여기 보면은 인간의 어떤 도덕성에도, 그러니까 인간의 성품, 도덕적인 성품을 표시할 때도 이 오행을 얘기를 합니다. Vậy thì cái ngũ hành nó là cái gì? Nó giống như cái tên gọi của nó đó, các bạn sẽ thấy có ngũ phương nè, năm hướng nè, hay là các cái thiên can địa chỉ, các bạn sẽ nhìn thấy họ sẽ ghi lại y chang, và nó cũng sẽ thể hiện giống như là các cái mùa màng, các cái sinh vật sinh khí ở trên trái đất. 예. 그 땅에서도 이 동서남북의 오행을 얘기할 때도 여기 청룡, 뭐 주작, 무슨 뭐 백호 이런 것도 전부 다 이제 오행 설계 그대로 적용이 됩니다. Và các cái tên gọi như là Thanh Long Chu Tước á, những năm cái thần đó đó, thì họ cũng áp dụng cái ngũ hành vào trong ha. 아, 실제로 이제 궁궐과 도성에 배치해서 이런 오행의 상징이 많이 활용되었는데, 근데 그 이유가 있습니다. Ừ. Và các bạn thấy lý do mà họ sử dụng ngũ hành để đưa vào các cái văn hóa thì đều có lý do cả. 그 이유는 첫째가 이 하늘의 법칙, 그러니까 천리가 작동하는 이상적인 세계를 이제 이제 도성이나 궁궐에 구현하기 위한 것이었습니다. Cái quan trọng nhất, cái nguyên lý đầu tiên ha, đó chính là vì ờ, làm mình sẽ thấy là có cái sự thay đổi vận chuyển của trời đất ha. 예. 그리고 이 오행의 성질이라는 것이 서로 생하고 낳는 어떤 그런 기능이 있어서 이 오행은 계속 영원히 서로 순환하고 상생하는 그런 구조를 갖고 있습니다. Ừ. Và ờ, mình thấy có năm cái ngũ hành này nè, thì nó có một cái điểm chung là nó có thể sinh và diệt, có sự sinh và sự sống và cái sự diệt vong. 그래서 이 도성이나 궁궐의 방위에 이 오행에 해당되는 것을 배치를 하면은 이 영원히 이 왕조가 지속되는 된다고 믿었습니다. Vậy thì cái việc mà người ta sử dụng ngũ hành ở trong triều đình, trong trong cung điện á, là thể hiện cái việc là sự tuần hoàn của nhà vua, luôn luôn giống như là quyền lực của nhà vua luôn luôn tồn tại hay luôn luôn tuần hoàn. 예, 여기까지가 이제 궁궐 만들기의 원리에 대해서 살펴보았습니다. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ xem cái nguyên lý dùng ngũ hành ở trong cung điện. 이제 그렇다면은 이제 베트남 후에 어떤 도성과 왕궁에 대해서 살펴봐야겠지요. Và bây giờ chúng ta sẽ xem coi cái ngũ hành này dùng trong cái kinh thành Huế Việt Nam. 제가 여기 후에 궁궐을 보고서 굉장히 놀랐습니다. Và khi tôi xem cái biểu đồ, bản đồ của cung thành Huế này, tôi rất là ngạc nhiên. 어, 너무나 경복궁이랑 닮아 있는 모습들을 많이 봤습니다. Bởi vì tôi thấy nó rất là giống với lại Gyeongbok ở Gyeongbokgung của Hàn Quốc. 예, 그 뒤로 이 후에 궁궐에 대해서 조금 연구를 하기 시작했습니다. Và bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu về cung thành Huế. 어, 이 후에 궁궐은 이 베트남의 마지막 왕조이자 마지막 도성이자 그 전근대 시대 그리고 마지막 궁궐이 되겠지요. Các bạn thấy có phải là cung thành Huế là được xây dựng vào cái triều đại cuối cùng của Việt Nam ha, cũng là cái kinh thành cuối cùng của Việt Nam mình. 여러분들 잘 아시다시피 이 응우엔 왕조가 유교를 통치 인형으로 삼아서 이제 베트남을 통치했고 기본적으로 그 통치 시스템뿐만 아니라 궁궐 역시 그리고 도성도 중국에 있는 당시 청나라의 체제를 많이 가져왔습니다. Ừ. Rồi, và cái cái triều đại cuối cùng của Việt Nam đó chính là triều đại nhà Nguyễn, triều đại mà thể hiện cái cái hệ thống trị vì, hệ thống thống trị thông qua cái cung cung điện á, thì cái điểm này nó sẽ rất là giống với lại Trung Quốc ở cái thời đại đó, chính là nhà Thanh ha. 이거는 마치 이건 여담인데 한국에 있는 민주주의 시스템이 미국에 있는 그 정치 체제를
갖고 온 거랑 같은 개념이라고 보시면 됩니다. Ừ. Và các bạn cũng sẽ thấy cái thể chế chính trị này thì ở Hàn Quốc cũng như là ở Mỹ nó cũng sẽ giống nhau. 어, 네. 요걸 보면은, 이거 전체가 이게 도성의 모습이고, 이제 가장 중요한 게 이제 흐엉강입니다. 그 흐엉강을 끼고서 이제 도성과 이제 왕궁이 입지를 하게 되었습니다. Ừ. Và cái điều quan trọng nhất ở trong cái cấu trúc này đó chính là kế bên cái cung điện nó sẽ có một cái dòng sông tên là sông Hương. 예. 그리고 여기 궁궐을 보면은 굉장히 재밌는 모습으로 돼 있는데, 이거, 이 큰, 이제 그 박스가, 어, 그, 황성이라고 볼 수 있고, 요 안에 있는 작은 박스가 이제 궁성이라고 볼 수 있습니다. Thì các bạn thấy có một cái cấu trúc rất là thú vị, ở ngoài á nó sẽ là một cái giống như là cái hình vuông lớn đúng không, thì ở trong cái hình vuông lớn đó có một cái hình vuông nhỏ, thì cái hình vuông nhỏ đó chính là cung điện của nhà vua. 어, 여기를 이제 푸선이라고 하나요? 푸신이라고 하나요? Ờ, 예. 이게 두 개의 강이 이렇게 둘러싼 데 입지를 했고, 여기 보면은 이게 누하라는 수로를 새로 팠는데, 저는 이 디자인이 굉장히 좀 흥미로웠습니다. thầy thì rất là hứng thú với lại cái hình này, thì nó có một cái tên riêng, có một cái địa hình ha, tên là Phú Xuân. Nó nằm ở vị trí địa lý trên một cái vùng lòng chảo bằng phẳng ở phía sông Hương. 그리고 이게 도시 곳곳에 연못들이, 이큰 호수나 연못들이 많았는데, 제가 연구를 해보니까 전부 다 과거 그 왕실의 어떤 그런 시설들이었습니다. Ờ, thì ở đây các bạn sẽ thấy ở xung quanh nó sẽ có rất nhiều cái hồ, cái sông suối đó. Thì nó sẽ được kéo dài như thế. 예. 제가 여기서 자세히 설명드리기 만한 시간은 없지만, 어, 여기 대남일통지라고 있어요. 제가 이 책을 중심으로 연구를 해봤거든요. 했더니 여러 이 도시의 구조와 시스템이 어떤 중국에 있던 시스템과 어, 이제 거의 그러니까 비슷하면서도 일부에서는 변용, 이제 이 좀 다른 형식으로 구성이 된 것을 발견할 수 있었습니다. Và thầy đã đọc một cái quyển sách của Việt Nam mình tên là Đại Nam Thống Nhất Chí ha, để thầy có thể tìm hiểu được cái cấu trúc của kinh thành Huế. Thì trong đó thầy thấy được có rất nhiều điểm chung của Việt Nam mình và của Trung Quốc. Nhưng mà bên cạnh đó thầy cũng đã tìm hiểu thêm một vài cái điểm khác biệt giữa cả hai cái cung thành. 어, 이 궁궐을 먼저 살펴보면은 앞에 부분은 앞에 부분과 뒤에 부분으로 이제 구성이 되어 있었습니다. Cái điểm đầu tiên mà thầy thấy đó chính là cái phần phía trước và phần phía sau của cung thành. 어, 그러니까 여기가 진입구인데 여기 이 태화전이라고 이제 적힌 부분이 있는데 이게 중국의 태화전과도 이름도 같지만 그 기능도 같았습니다. Một cái điểm chung đó chính là ở giữa cái hoàng thành ha, là ở giữa là hoàng thành, và ở đằng sau cái hoàng thành đó có một cái điện tên là điện Thái Hòa. Thì ở Trung Quốc cũng có một cái tên y chang như vậy luôn. 예. 그러니까 임금과 신하가 서로 만나서 이 정치를 하는 어떤 그런 곳이지요. Ừ. Và cái nơi này nó chính là cái nơi mà để bàn về chính trị. 그리고 요 양옆으로 여기는 태묘라고 불리는 곳이 있었고 여기는 Ừ. 세묘라는 그런 곳이 있었습니다. Ừ. 이거는 종묘에 해당되는 곳입니다. Rồi thì các bạn sẽ thấy mình sẽ có một cái nơi, một cái tế đàn dùng để gọi là thực hiện các nghi lễ đó. 예. 뭐 그런 세세한 것을 알기보다는 여기서 제가 말씀드리고 싶은 거는 이 전체 구조가 이게 직선 축선을 굉장히 그 충실하게 잘 따르고 있었고 이 축선 내에 좌우에 그러니까 축선상 건물의 좌우에 좌우 대칭적인 구조가 너무 뚜렷하게 잘 드러나고 있었습니다. Ừ, rồi
Vậy thì cái điều mà thầy muốn nói ở đây đó chính là về cái cấu trúc này ha, nó được thể hiện rất là rõ ràng, nhưng mà nó vẫn có cái sự đồng nhất giống nhau, đó chính là ở giữa là cái điện chính, đúng không? Đằng sau là cái điện dành cho triệu chính, và ở bên cạnh nó có những cái miếu, cái tế đàn dùng để thực hiện các nghi lễ. 예. 지금 여기에 대해서 드릴 설명은 많은데 제가 자세히 설명드리지 못한 게 너무 안타깝습니다. Ừ. Thì ở đây có rất là nhiều cái mà thầy muốn giới thiệu cho lớp, nhưng mà bởi vì không có thời gian cho nên thầy rất là tiếc. 네. 참고로 여기가 이제 근정전이라고 표현되는데 임금의 집무실입니다. 편전이라고 하죠. Rồi, thì có một cái điện gọi là ờ, chính điện đó, thì cái nơi này thể hiện nơi mà làm các cái công việc triều chính đó. 예. 이름이 근정전인데 우리 경복궁에도 가장 중요한 건물 이름이 근정전입니다. Và cái tên của nó là Khương John, thì đó là cái điện, ờ, cái điện, tên cái điện đó thì ở bên Hàn Quốc nó cũng có một cái tên tương tự giống như vậy. 그 뒤로 임금의 침전인 경성전, 그리고 그 뒤로 왕비의 침전인 이제 곤태전이 이렇게 자리하고 있습니다. Rồi. 어, 혹시 그 이름 다시 한번 여기 말해주면. 여기 적혀 있어요. Dạ. 예. À, dạ. 건성전, Dạ. 곤태전. 예, 예. À, vậy thì mình cứ nhớ những cái tên tiếng Việt này ha, thì ở trong cái điện đó còn có thêm một số cái điện tên là điện Càn Thành nè, hay là những cái điện Khôn Thái. 예. 여기 이 뒤에 있는 거는 후원 지역인데 리어가든 후원 지역인데 이 궁궐에서 가장 지대가 높은 곳에 있어서 후의 시내가 잘 보였다고 궁궐과 후에 있는 도성이 잘 보이는 전망 기능을 했다고 봅니다. Và ở cuối cái điện đó các bạn sẽ thấy có một cái hậu viện, cái nơi này các bạn có thể nhìn thấy toàn bộ cái cung thành. 예. 저 여기를 방문했을 때 저는 되게 좋아가지고 한 번 더 지금 가서 조사를 좀 할 저는 계획입니다. Ừ. Và thầy thấy rất là thú vị với cái việc nghiên cứu về những cái cung điện như thế này, thì thầy nghĩ là thầy sẽ tiếp tục sẽ điều tra, sẽ xem xét thêm. 예. 어, 제가 현장에서 찍은 안내판입니다. Ừ. Rồi, bây giờ mình sẽ qua một cái phần mới ha. 제가 2013년에 이게 오문이라고 하는데 궁궐의 정문이거든요. Ừ. 그 2013년도에 이거를 이제 복원을 하고 있었는데 지금은 복원이 아주 완료된 상태였습니다. Ừ. Và đây thầy đang cho lớp thấy nó có một cái có một cái nơi tên là Ngọ Môn ha, thì thầy đã đến đây vào năm 2013, và hiện nay cái lúc đó thì nó đang trong quá trình phục dựng lại Ngọ Môn, nhưng mà hiện nay cái việc phục dựng đã được hoàn tất. 한 가지 인상적이었던 점은 여기 정원 내지는 후원을 비롯해서 궁궐 곳곳에 남겨진 그런 정원 시설들이 놀랍게도 중국 청나라 원림 정원 스타일을 그대로 재현했다는 점입니다. Ừ. Có một cái điểm mà rất là ấn tượng với thầy, đó chính là không chỉ cái hậu viên đằng sau, mà tất cả các thiết bị của vườn còn được ờ, còn lại trong cung điện á, đã được tái hiện một cách đáng kinh ngạc. Và cái phong cách này rất là giống với lại thời Thanh của Trung Quốc. 예, 제가 그 정원 연구자다 보니까 이런 것들이 너무 잘 보였어요. Ừ. Rồi. Và khi mà cái bố cục cung điện này và tên gọi của các cái điện cũng được mô phỏng giống như là Tử Cấm Thành. 또 다른 스타일이 있는데 이게 프랑스식 정원들이 보이더라고요. Có một 예, cái cung điện nó cũng tương tự, đó chính là cung điện ở Pháp, 예. vườn Pháp. 여기 보이는 이 정원 스타일들이 이건 기하학 문양이거든요. 기하학. 이게 무슨 너트라고 하고 우리나라에서는 자수화단이라고 하는데 이게 프랑스의 정원 스타일이기도 합니다. Rồi, cái vườn này các bạn nhìn thấy nó có một cái style kiểu của Pháp ha, thì có các cái bồn hoa thêu với lại hình tiết họa tiết hình học được quan sát trong không gian lớn. Đây là một cái đặc trưng của các cái vườn Pháp. 물론 이런 정원 양식은 프랑스에서 시작해서 전 유럽에 유행하기도 했지요. Ừ, 네. các bạn cũng sẽ thấy đây là một cái
cái vườn tiêu biểu ở bên châu Âu. 이 마지막인데, 이건 저의 당부의 얘기예요. Và cái việc cái phần cuối cùng ha, thầy muốn giới thiệu cho lớp. 예, 그, 그 예전에 이런 적이 있었는데, 그 하버드대 교수가 직접 와서 한국에 와서 강의를 할 gi회가 있었습니다. Dạ, trước đây ha thì có một cái vị đã đến Hàn Quốc và đã giảng dạy về cái kiến trúc của các cái cố cung này. 제가 정원 가든을 이제 전공하기 때문에 그 서양의 어떤 그 미국의 그런 선진적인 정원 문화에 대해서 공부를 많이 하고 있을 때였습니다. Và cái vị đó đến và đặc biệt là do cái chuyên ngành của thầy liên quan đến việc kiến trúc và các cái vườn vườn của vườn truyền thống của người Hàn á, cho nên thầy đã được học rất nhiều từ cái người thầy đó. 제가 그분께 질문을 하면서 서양의 어떤 그 미국의 정원의 어떤 부분에 대해서 질문을 했을 때였습니다. Và thầy cũng đã đặt rất là nhiều câu hỏi về cái cách cấu tạo của vườn ở bên Mỹ, ở bên nước ngoài. 그런데 그 교수님이 하시는 말씀이 먼저 미국의 그 조경, 미국의 가든에 대해서 공부할 게 아니라 너희 나라의, 당신 나라의 정원과 그 조경을 먼저 공부한 다음에 미국과 서양의 것을 공부하라고 신신당부를 했습니다. Và cái người giáo sư đó đã trả lời thầy về cái câu hỏi, những cái câu hỏi liên quan đến vườn của bên nước ngoài hay bên châu Âu, châu Mỹ đó. Đó chính là thầy đã nói trước khi mà ờ, thầy mình á, muốn học một cái văn hóa hay là một cái cấu trúc vườn của bên châu Mỹ, châu Âu thì trước hơn hết là mình phải học về cái cấu trúc ở Hàn Quốc đã. Rồi sau đó mình mới đi tìm hiểu của các quốc gia khác được. 예. 베트남에는 후에 궁궐 말고도 여기 있는 굉장히 많은 이제 궁궐 유적들이 있습니다. 이런 것들은 당연히 그 당시의 왕조가 지향한 국가적인 이념을 담고 있습니다. Ừ. Rồi và ở Huế các bạn đang nhìn thấy ở Việt Nam ngoài cung điện Huế ra thì chúng ta còn được nhìn thấy rất là nhiều các cái di tích như là Hoàng thành Thăng Long hay là các cái cố đô Hoa Lư đó, thì ở Việt Nam mình cũng có rất nhiều các cái cung điện như thế ha. 제가 여기 마지막에 있는 내용 먼저 말씀드리고 이제 끝나도록 하겠습니다. Nhìn 그러니까 thấy nó. 네, 베트남, 한국, 중국이 유사한 어떤 궁궐 만들기의 방법이 사용됐지만은 서로 간의 문화가 다르기 때문에 다른 형태와 맥락으로 건설된 부분이 많습니다. Và thầy muốn nói thêm một cái điều cuối cùng nữa, đó chính là ở Việt Nam, Hàn Quốc hay Trung Quốc thì mình sẽ có chung các cái phương thức để tạo nên các cung điện, nhưng mà trong từng không gian, từng văn hóa của các nước lại sẽ sử dụng hay là sẽ xây dựng với lại các cái hình thái hoặc là các cái văn hóa khác nhau. 예, 그래서 나의 정체성을 유지하면서 이 동아시아라는 거대한 문화 공동체의 사유 방식을 살펴보는 것이 굉장히 바람직한 태도입니다. Vậy thì cái điều mà thầy hy vọng mọi người làm đó chính là chúng ta phải luôn giữ cái thái độ, đó chính là tìm hiểu về cái đặc điểm, cái văn hóa lớn lao của đất nước mình, duy trì cái bản sắc của đất nước và của Đông Á. 예, 시간이 얼마 안 남았는데 좀 빠르게 한번 이제 오늘의 주제인 경복궁에 대해서 설명을 해보겠습니다. Rồi, vậy thì không còn nhiều thời gian nữa, thầy sẽ đi vào cái phần chính, đó chính là tìm hiểu về 경복궁. 예, 어, 항상 그렇듯이 이 조선시대, 이게 조선시대에 대한 설명은 여기 있습니다. 한번 얘기해 보시죠. Đây. Thì trước khi mà vào đó thì thầy sẽ giới thiệu một chút xíu về cái triều đại Châu Sơn, các bạn đọc thử ha. Cái triều 예, đại 참고하시면 되고, 조선시대에 여기가 서울이거든요. 여기가 서울입니다. cái chỗ màu đỏ các thầy đang trình chiếu đó chính là Seoul. 예, 근데 이 서울은 아까 살펴본 것처럼 나라의 중심 센터에 있어야 돼요. Vậy thì giống như cái phần hồi nãy thầy nói, Seoul đó chính là cái trung tâm của Hàn Quốc này.
가장 중심이었기 때문에 당시 만들어진 여러 지도를 살펴보면은 어, 여기 있는 이 서울이 그런 중심성을 굉장히 잘 표현하도록 이제 그려졌습니다. Ừ. Và bởi vì cái tính cái tư tưởng trung tâm đó cho nên là Seoul, cái thủ đô của Hàn Quốc ha, sẽ được đặt ở Seoul, trung tâm của cả cái Hàn Quốc. 예. 그래서 중요한 게 이 서울이 있게 된 그 중요한 근거 중에 하나가 여기가 백두산이거든요. 요 백두산에서 내려온 땅의 기운이 여기 서울에 와서 이제 열매를 맺었다라는 그런 개념으로 이제 이 서울을 이해했던 겁니다. Ừ. Thì các bạn sẽ thấy ha, cái ở phía trên cùng á, cái ngọn núi ở trên cùng tên là Paektusan. Cái ngọn núi được kéo dài xuống, kiểu việc mình trồng tròn này kia kéo dài nó xuống ha, cái đường màu xanh đó thì sẽ đến được Seoul, trung tâm. 이 백두산은 한국 민족이 생각하는 가장 중요한 산이고, 이제 한국 역사와 뗄래야 뗄 수 없는 어떤 그런 굉장히 중요한 성산입니다. 성스러운 산. Rồi. Và cái Paektusan đó là gì? Đó chính là một cái ngọn núi quan trọng nhất của người Hàn. Đấy là cái ngọn núi mà kiểu mình làm các cái việc nông hay là việc kiểu kinh tế cho Hàn Quốc á, một ngọn núi quan trọng trong cái nhận thức của người Hàn. 아, 여기서 보는 이게 지금 서울의 과거 이제 한양 도성에, 그러니까 서울을 옛날 한양이라고 했는데, 도성의 평면적인 모습입니다. Ừ. Thì ở đây là Seoul ha, thì ở trước đây người ta sẽ gọi nó là Hanyang Doson. 문제가, 이때까지 배웠던 도성은 방형, 네모나야 되는데, 얘는 네모나지가 않아요. Vậy thì nó khác với lại cái mà chúng ta đã học ban nãy á, thì rõ ràng trung tâm nằm ở giữa, vậy thì xung quanh nó phải là hình vuông. Nhưng mà đây các bạn nhìn thấy nó không phải là hình vuông. 근데 그 이유가 바로 여기 있는 지형 조건 때문에 이렇게 생긴 겁니다. Thì cái lý do mà quan trọng nhất đó chính là về vị địa hình của Hàn Quốc á ha. 이제 이 지형을 보면 이렇게 생긴 게 지금 과거 한양 도성의 그 외곽입니다. Ừ. Rồi vậy thì các bạn nhìn thấy ở bên tay trái đó, nó chính là cái hình ảnh quá khứ của Seoul, của Hanyang. 예. 이게 보면은 이 산줄기에 따라서 여기는 지금 원래는 산이 높았는데 지금은 좀 낮아졌죠. 이렇게 산줄기에 따라서 이 도성의 외형을 이제 만든 거를 볼 수 있습니다. Vậy thì các bạn thấy cái nhiều nhất, cái chiếm vị trí đa số ở cái địa hình bên tay trái các bạn nhìn thấy đó, đó chính là núi là rất là nhiều, cho nên là nó đã tạo ra cái địa hình của Hanyang thời điểm bấy giờ. 예. 여기에는 경복궁이 있고 양 옆에 종묘와 사직이 있습니다. Ừ. Vậy thì ở trong đó nó sẽ có cái cung Gyeongbok cung. Ừ. 네네. 지금 시간이 없어서 빨리 갈까요? 네. 그러니까 이 내용을 요약하자면은, 이 안쪽에도 네 개의 산이 있고, 밖에도 네 개의 산이 첩첩으로 이제 감싸는 그런 모습으로 도성을 구성했다는 얘기입니다. Rồi vậy thì mình nói sơ qua, nói chung về cái hình ảnh này ha. Thì ở giữa là trung tâm, thì ở trung tâm đó được bao bọc bởi bốn cái ngọn núi, và ở ngoài đó cũng sẽ được bao bọc bởi bốn cái ngọn núi to hơn á. 그리고 아까 전에 흥원강과 마찬가지로 여기는 한강이 있어서 아주 중요한 그 역할을 하고, 요 안에도 이 청계천이라는 그 하천이 있어서 내외로 한강의 그 명당수라고 하는데, 로 작용을 했습니다. Rồi, và có một cái điểm giống như là cái phần sông Hương ở Việt Nam mình, đó chính là ở cái phần trung tâm này nó có một cái dòng sông đi ngang qua, thì dòng sông này chính là Hangang, sông Hàn đó. Và ở cái sông Hàn này thì nó kéo dài, thì nó có một cái ngọn suối, có một cái con suối tên là Cheonggyecheon ha. 예, 얼마나 이게 한강인데, 요게 한강입니다. 그리고 이 서울 배후에 이 뒤쪽에 얼마나 많은 그
산들이 이렇게 존재하는지를 이제 보여주고 있습니다. Rồi, thì đây các bạn nhìn thấy đó chính là sông Hangang. Thì các bạn nhìn thấy kéo lên phía trên á, các cái ngọn núi thì mình sẽ thấy những cái dòng chảy của Hangang xuống phía dưới đúng không? 예, 여러분들이 이 한국에 오시면은 한국에는 특히 다른 것보다도 산이 되게 아름답습니다. Thì khi mà các bạn đến Hàn Quốc các bạn sẽ nhìn thấy so với các quốc gia khác á, thì núi ở bên Hàn Quốc rất là đẹp. 예, 그리고 국토의 70%가 산으로 이루어져 있습니다. Và 70% địa hình của Hàn Quốc đó chính là núi. 그래서 한국의 주거 문화를 보면은 다 이렇게 산과 대응해서 아니면 조그마한 언덕이라도 대응해서 이렇게 집이 지어진 거를 볼 수 있습니다. Và các bạn sẽ thấy là địa hình núi nhiều như thế cho nên là cái phần lớn cái địa hình nó rất là gập ghề, nó sẽ có những cái ngọn núi hay là những cái dốc á. 예, 이거는 풍수의 영향이기도 하지만 산으로부터 어떤 땅의 좋은 기운을 받아서 자손이 번창하고 나의 일이 잘 되게 하는 그런 바램 때문입니다. Rồi, vậy thì nhiều núi như vậy nó cũng không phải là điều xấu đâu, mà nó sẽ đem lại rất là nhiều mặt tích cực, mặt tốt dành cho cuộc sống của người dân. 예, 이런 여러 가지 서울을 그린 옛날 지도들이 있습니다. Đây chính là hình ảnh ngày xưa của Seoul. 예, 근데 서울에는 이제 경복궁만 있는 게 아니라 다른 궁궐이 총합에 5개나 있거든요. Thì ở trong cái biểu đồ này các bạn nhìn thấy chỉ có mỗi Gyeongbokgung cung đâu, mình sẽ có tổng là 5 cái cung. 네, 각 궁결마다 전혀 다른 어떤 그런 느낌이 있습니다. 그러니까 배치도 다르고. 그래서 이제 그런 것들을 서울에 방문하셨을 때 와서 이제 잘 보셨으면 좋겠습니다. Và ở mỗi cung thì mình sẽ có cái cảm nhận cái bầu không khí của mỗi cung, cái bố trí kiến trúc khác nhau, cho nên là nếu mà các bạn tới thì tôi hy vọng các bạn có thể đến tham quan. 예, 그냥 이런 자료가 있다는 거 정도 보여드리고 빨리 넘어가겠습니다. Dạ, 네. 자, 이거는 여기서부터 설명하시죠. 예. 이 1800년대 후반에 촬영된 경복궁의 사진입니다. Đây là bức ảnh được chụp vào cuối thế kỷ 19, là sau khoảng những năm 1980, 1800. 굉장히 많은 건물들이 보이는데 1910년 일본이 우리나라 국거를 이제 빼앗아간 뒤로 한 55년간 그 전체 건물의 90% 이상을 다 철거했습니다. Thì hầu như ở cái thời điểm đó thì có rất là nhiều các cái kiến trúc to, nhưng mà đến năm 1910 thì khi mà Nhật Bản đến xâm lược Hàn Quốc, họ đã phá hủy khoảng chừng trong 5 năm thôi, họ đã phá hủy khoảng chừng 90% các cái kiến trúc lớn của Hàn Quốc rồi. 근데 그 이유는 여기 조선의 왕권의 어떤 상징물을 완전 해체해버리고 그 자리에 식민 권력을 어떤 시각적으로 과시하는 그런 여러 건물들을 지었습니다. Và lý do mà họ phá hủy nhiều như thế là bởi vì các cái kiến trúc đó đều thể hiện cái uy quyền của nhà vua, cho nên là họ sẽ đến để nếu mà họ muốn trị vì dân thì họ sẽ phá hủy toàn bộ kiến trúc đó. 예. 여기 보이는 요 거대한 산은 인왕산이라는 산인데 어, 풍수적으로는 우백호에 해당되는 산입니다. Ừ. Obeku là cái ngọn núi đằng sau các bạn nhìn thấy á, là một ngọn núi rất là lớn, thì nó xuất hiện vào khoảng sau 900 năm. 요 뒤에 여기 있는 산은 백악산이라는 산인데 이 서울과 그러니까 이 한양과 궁궐의 주산입니다. Rồi. Và cái ngọn núi đó hiện tại các bạn nhìn thấy ở phía trên ha, nó vẫn còn ở đó, và nó được đặt ở đằng sau cái cung điện lớn của Hàn Quốc, cung điện lớn nhất của Hàn Quốc. 예, 요 자리에는 청와대라고 지금 대통령 집무실이 있는 곳이 바로 이 자리입니다. Và nó còn được đặt ở đằng sau một cái nhà xanh, thì cái nhà xanh các bạn nhìn thấy màu xanh da trời đó chính là nơi mà hiện tại Tổng thống Hàn Quốc làm việc.
얼마 전 이제 그 광화문 이제 경복궁 앞에 있는 광화문 광장에서 BTS 공연이 있었습니다. Và ở trước cái cung điện Gyeongbok cung thì mình sẽ có một cái nơi, một cái con đường tên là Hoàng Hoa Môn. Thì ở trên con đường này BTS đã từng trình diễn trên đấy. 여기 있는 요 길은 경복궁의 축성과 일치합니다. Và đây chính là cái đại lộ đầu tiên, đại lộ lớn nhất ở của Gyeongbok cung. 예. 그 이유는 도성이랑 그러니까 이 수도랑 궁궐이 함께 설계되고 건설되어서 궁궐의 위치와 도시의 축선이 어떤 도시 구조의 어떤 기준점이 된 거라고 할 수 있습니다. Cái đại lộ này là nó sẽ thẳng theo cái hướng của Gyeongbok cung. Thì vì cái đại lộ và cái đô thành và cái cung điện được thiết kế đồng thời, cho nên là vị trí và trục của cái cung điện cũng trở thành cái chuẩn mực để định hình cấu trúc của đô thị. 어, 이 한 가지 제가 더 말씀드리고 싶은 거는 경복궁의 창건 시점입니다. Và một điểm nữa mà thầy muốn nói đó chính là thời điểm xây dựng cung Gyeongbok cung này. 그러니까 조선의 첫 번째 왕인 태조 때 경복궁이 건립됐는데 1395년에 창건되었습니다. 1395년. 네. Cung Cảnh Phúc á, cung Gyeongbok cung được kiến lập dưới thời vua đầu tiên của Triều Tiên, đó chính là vua Thái Tổ, được xây dựng vào năm 1395. 아이고. 그리고 그로부터 10년 뒤에 두 번째 궁궐인 창덕궁이 창건되었습니다. Rồi, và 10 năm sau, vào năm 1405, thì cái cung điện thứ hai là Trang cung, Xuân Đức cung đã được xây dựng. 근데 북경에 있는 자금성은 1406년에 이제 궁궐 건설을 시작해서 1420년에 완공이 됐어요. 자금성. Nè. Và trong cái khoảng thời gian đó, Tử Cấm Thành của Bắc Kinh được kiến lập ở dưới thời nhà Minh, đã được xây dựng vào năm 1406 và hoàn thành vào năm 1420. 그러니까 북경 자금성보다 이제 경복궁이 약 25년 정도 먼저 건립이 된 거거든요. Vậy thì dựa vào cái mốc lịch sử này, các bạn sẽ thấy Gyeongbok cung sẽ xây dựng sớm hơn Tử Cấm Thành khoảng 25 năm. 그럼에도 두 궁궐의 기본 구조가 유사한 이유는 바로 아까 설명했던 주례라는 체계 근거에서 궁궐의 기본 골격을 설계했기 때문입니다. Mặc dù khác biệt về cái mặt thời gian như thế, nhưng mà cái cách xây dựng của hai cái cung này rất là giống nhau, là bởi vì được lấy cái nguyên lý bởi cái quyển sách ban nãy thầy có nói, đến chính là sách Chu Lễ của Trung Quốc. 예. 기본적으로 중심 축선에 그러니까 축선상에 있고 좌우 대칭으로 만들고 앞에는 요게 요거예요. 요게 지금 요건데 중심 축선 좌우 대칭 그리고 그 뭐 정전 무슨 편전 침전 해가지고 각 기능 건물들을 이렇게 배치하는 것도 마찬가지 방법입니다. 그냥 적당히 설명하시면 될 것 같습니다. Nè, thì thông qua cái trục thì cái bố cục mà nãy giờ thầy muốn nói đó chính là một cái trục chính. Thì thông qua một cái trục trung tâm đó, thì cái trật tự nghi lễ lấy quân vương làm trung tâm sẽ được biểu hiện trong cái không gian này, và nhiều nơi được bố trí các cái công trình để phản ánh cái tư tưởng của quốc gia. 지금 시간이 10분밖에 안 남아서 그냥 조금 이렇게 많이 생략해야 될 것 같아요. Yeah. 설명해 주시죠. Thì không còn nhiều, cho nên là thầy sẽ lược bớt đi để thầy giải thích. 경복궁의 동서남북의 문도 이렇게 오행에 맞춰서 배치가 됐습니다. 동쪽은 목을 상징하는 이제 봄춘자가 들어갔고 이제 서쪽 문은 가을 추자가 들어갔어요. 이것도 이제 그 오행의 금기운에 해당되는 겁니다. 설명해 주시죠. Nè, thì 4 cái phương hướng ở cung Gyeongbok cung á sẽ được sử dụng cái phương thức
của ngũ hành ban nãy thầy có nói. Thì trong đó hướng đông á thì có cái chữ chun, chun âm Hán có nghĩa là xuân, hay lấy thêm mùa xuân nè. Còn phía tây thì ở trong đó có chữ chu, chu có nghĩa là trong chữ chu sắc á là nó là mùa thu các bạn ha. 예. 그리고 각 문에 있는 이 천장에는 아까 얘기했던 뭐 청룡, 백호, 주작, 현무 요 네 가지 신물이 방향 배치에 따라서 이제 그려졌습니다. Rồi, và ở cái cửa chính á, của cái cung này ha thì họ sẽ lấy cái hình ảnh của bốn cái ờ, linh vật, đó chính là bạch hổ này, khổng tước, mấy cái linh vật đó ha. 예. 이거 어, 경복궁의 상징인데 이거는 생략하겠습니다. 어, 이 요거는 경복궁의 물길에 대한 부분입니다. Rồi, đây nó chính là thủy đạo của cung Cảnh Phúc. 예, 이거는 자료를 읽어보시기 바랍니다. Các bạn thử đọc cái phần nội dung này nhé. 그리고 가장 중요한 건물인 이제 근정전인데, 경복궁에서도 가장 위계가 높은 건물로 국가적인 행사가 거행됩니다. Và cái nơi quan trọng nhất của cái cung Cảnh Phúc này nó chính là Khình Giong này, cung Cần Chính Điện. 예, 후에 궁궐에도 같은 이름의 긍정전이 있다고 아까 말씀드렸죠? Ừ. Cái phần này thì hồi nãy thầy cũng đã từng nói cho lớp rồi mà, đúng không? 예, 여기 있는 그림은 임금의 생일이나 뭐 아니면 중요한 왕실의 행사가 있을 때 어떠한 모습으로 행사가 거행되는지를 잘 보여줍니다. Ừ. Cái hình này họ đang cho các bạn thấy ở cái cung Khình Giong này nè, họ sẽ diễn ra các cái sự kiện hành chính, những cái nghi lễ quan trọng của quốc gia, của cung điện. 어, 이 근정전 내부입니다. Đây là bên trong của cái Khình Giong. 예, 여기 있는 왕자 뒤편에는 이렇게 생긴 병풍이 있습니다. 이거는 1월 오봉도라고 해와 달과 5개의 봉우리가 있는 그림입니다. Thì các bạn nhìn thấy ha, ở cái đằng sau của nhà vua, cái nơi nhà vua ở thì sẽ có một cái bức tranh. Cái bức tranh này là cái bức tranh nói về ờ, kiểu như là về thiên nhiên, nào là núi, rừng biển của Hàn Quốc ạ. 예. 그리고 여기 천장을 보면은 황금색 2마리 용이 있습니다. Và khi mà mình nhìn lên trần nhà ở trong cái điện này, các bạn sẽ nhìn thấy có 2 con rồng. 근데 여기 용의 발톱이 몇 개인가요? Rồi các bạn nhìn thấy kế bên con rồng nó có cái biểu tượng gì không? 아, 이건 총 7개입니다. 그러니까 이 용의 발톱들이 우리는 그래서 칠조령이라고 부르는데 말씀하시죠. 네, 혹시 말해주면 그거 좀 뭐야? 7발통의 용이다라고 부릅니다. À, cái này nó sẽ là 7 cái yêu cốt, 7 cái giống như là 7 cái móng trên rồng á. Ừ. 이거는 결과적으로 하늘에 있는 28수를 뜻합니다. 별자리예요. 28개의 별자리를 뜻해요. Vậy thì con rồng nó có 4 cái chân như vậy, thì mỗi chân nó có 7 móng như vậy, thì tổng lại sẽ là 28. Thì 28 này tượng trưng cho 28 cái chòm sao. 그러니까 28수라는 게 이 궁궐이 있으면은 이 궁궐 주변으로 28개의 별자리가 수, 이제 수비하고 있는 어떤 그런 뜻입니다. Thì 28 này, 28 cái chòm sao này ha, thì thầy đang tượng trưng ở trên cái bản đồ cho các bạn nhìn thấy đó. Thì 네. thể hiện đầy đủ ở trong cái cần chính điện này. 네. 시간이 없어서 좀 이거 다 생략을 해야 될 것 같고, 이거는 그냥 읽어보시면 다 아는 내용입니다. Ừ. Đây là không có nhiều thời gian cho nên thầy sẽ bỏ qua, nhưng mà đây là những cái nội dung quan trọng thầy đã để hết trong đây rồi. 네. 마지막으로 제가 딱 한 개만 살펴보겠습니다. Và thầy muốn nói thêm một cái cuối cùng nữa. 네. 바로, 경복궁의 축선 맨 마지막에 있는 아미산 화계라는 이제 곳이에요. 이거 한자가 잘못됐네요. 예. À, này. Thì cái quan trọng nhất đó chính là Nga Mi Sơn Hoa Kê, nó nằm trong cung Cảnh Phúc. 이거를 갖다가 화계라고 표현해요. Ừ.
요런 건물, 요거를 화계라고 표현합니다. 말씀해 주시죠. Cái mà các bạn đang nhìn thấy đó thì nó được gọi là hoa giới hoa kê ha. Thầy khoanh lại rồi. 이 화계란 한국이 이렇게 산이 많잖아요. 이 뒤가 산인데 산이 많으니까 산과 평지를 이어주기 위한 이제 그런 구조고 시설물이거든요. Đây là một cái loài hoa mà các bạn sẽ nhìn thấy có rất nhiều ở trong núi của Hàn Quốc. 근데 여기다가 그냥 두는 게 아니라 아름다운 굴뚝도 놓고 여러 가지 아름다운 꽃과 돌도 놓고 하는 그런 정원의 공간으로 활용을 했습니다. Rồi, và họ xây dựng một cái vườn ở trong cái cung này, dùng rất là nhiều hoa, họ đặt rất là nhiều cái loài hoa này ở trong khu vườn. 그런데 요걸 갖다가 아미산 화계라고 보통 부르는데 아, 지금은 그 아미산 화계가 지금 요 자리에 있거든요. Rồi, vậy thì ở trong cung Cảnh Phúc ha, nó còn có ở cái vị trí mà thầy đang khoanh cho các bạn nhìn thấy. 네네. 요게 경복궁의 직선 축선입니다. Rồi, thì cái loài hoa này nó sẽ nằm ngay giữa cái trục ở trong cung Cảnh Phúc. 그리고 본래는 이렇게 좌우 대칭으로 상당히 많은 건물이 있었는데 일제 강점기 때 대부분 건물이 파괴가 되었습니다. Rồi, và cái phần phía dưới theo cái trục các bạn nhìn thấy có rất nhiều cái vật hồi nãy mình có nói đến như là tế đàn hay là cái cung điện 네. chính của nhà vua đó. 근데 지금은 없지만 요 뒤에 보면은 본래 옛날 그림을 보면은 여기에 이렇게 하고 산줄기가 들어있는 모습을 볼 수 있습니다. Mặc dù hiện tại bây giờ không thấy nhưng mà nếu mà các bạn nhìn vào cái hình á, thì các bạn vẫn nhìn thấy được hồi xưa nó vẫn có cái loài hoa này ha. 결국 결론은 뭐냐면 뒤에 있는 산에서 내려온 산줄기에 맞춰서 이 전각의 이 건물들의 중심 축선이 결정되었다는 뜻입니다. Vậy thì kết luận lại của thầy á thì mình sẽ có một cái kiến trúc này nè, sẽ có một cái ngọn núi ở đằng sau. Thì cái ngọn núi đó sẽ có một cái trục dài xuống phía dưới và cái trục đó sẽ là trung tâm. 예. 그러니까 많은 그림들에서 이렇게 나타나는데 현재는 지금 사라지고 없습니다. Và hiện tại á, mình sẽ thấy có rất nhiều cái bức tranh thể hiện cái trục đó ha, từ trên xuống dưới, cái trục thẳng nhưng mà bây giờ nó không còn nữa rồi. 아, 근데 이거를 보면은 결국 아까 전에 우리가 주례라는 그런 그 도성 궁궐 만들기의 방법을 아까는 살펴봤습니다. Rồi, vậy thì trong cái phần cuối cùng này thầy cho các bạn thấy cái chữ chú Rê ha, nó chính là cái quyển sách Chu Lễ mà thầy nói ban nãy đó. 그러니까 그 주례로 인해서 이렇게 직선과 좌우 대칭의 공간 구성이 성립이 된 것입니다. Và trong cái quyển sách Chu Lễ đó nó có đề cập cấu trúc của cung điện, đó chính là mình sẽ lấy một cái trục ở giữa ha, và nó sẽ đều qua bên trái bên phải. 그런데 사실 그 내면에는 실제 그 이 풍수상의 배치 구조가 사실은 더 내밀한 이유가 됨을 우리는 알 수 있습니다. Và một cái lý do chính nữa đó chính là ở phía trên cùng á, nó sẽ có một cái con suối, một cái dòng sông ha, chảy xuống thì nó sẽ làm cái cơ bản để mình có thể xây được cái trục đấy. 네, 이런 내용들이 되게 중요한데 이거 꼭 한번 읽어보시길 바랍니다. Cái phần nội dung này rất là quan trọng, các bạn thử đọc một lần nhé. 결국 이게 마지막입니다. 결국 이거는 일본이 경복궁을 차지하자마자 여기 있는 산줄기들을 다 없애버리고 이 자리에다가 연못을 만들었습니다. Có một cái điều quan trọng nữa đó chính là có một cái ngọn núi, thì cái ngọn núi này đã biến mất sau khi mà Nhật Bản chiếm đóng. Nhưng mà bây giờ nó đã được phục hưng lại rồi. 이것을 없앤 것은 조선 왕실이 부활할 수 있는 가능성을 완전히 차단하기 위한 것이었고 그것은 이러한 풍수적인 방법을 통해서 이루어졌습니다. Rồi, vậy thì cái việc mà loại bỏ việc đầu tiên mà họ làm khi mà họ đến Hàn Quốc á, người Nhật Bản á, thì họ đã bãi bỏ tất cả các cái mặt núi
của Hàn Quốc ở trong cái cung điện này. 왜냐하면 풍수에서 이 땅 기운은 물을 만나면은 진행을 멈춥니다. Bởi vì khi mà họ bãi bỏ, họ phá hủy những cái ngọn núi đó thì ví dụ những cái dòng suối, những cái dòng sông á thì nó cũng sẽ không phát triển được nữa. 일본 제국주의자들은 그것을 너무나 잘 알고 있었기에 미미하게 이런 땅의 기운이 가는 것을 원천적으로 차단했습니다. Và họ sẽ làm chặn đi cái sinh lực của cái cuộc sống của người dân. 예. 요 그림에서 보듯이 경복궁에 있는 수많은 건물들은 거의 대부분이 사라진 상황입니다. Và cái hình ảnh này thầy đang thể hiện cho các bạn thấy đó chính là cái tình trạng mà núi nè hay là các cái dòng sông bị Nhật Bản phá hủy. 현재 복원돼서 약 30% 정도가 복원이 되었습니다. Và bây giờ cũng đã ừm, phục hưng lại rồi nhưng mà nó chỉ cũng khoảng 35%. 요게 일본 조선 총독부 청사라서 조선을 통치하는 기구로 기존에 있던 건물들을 철거하고 새롭게 만든 건물입니다. Và cái kiến trúc này nè thì trước đây Nhật Bản đã phá hủy nhưng mà hiện tại cũng đã được phục hưng lại. 네. 제가 여기 경복궁에 7가지 미학에 대해서 적어놨는데 한번 읽어보시기 바랍니다. Ở đây mình có 7 cái đặc trưng mỹ học của Gyeongbokgung cung, các bạn đọc thử nhé. 이렇게 7가지가 있고, 과거의 지도를 보면 이런 식으로 산줄기가 실제 내려온 모습을 볼 수 있습니다. 이게 경복궁이고요, 이게. Các bạn nhìn thấy đây là cái cung Cảnh Phúc ở năm 1915 ha. 네. 시간이 다 돼서 이 그림 하나만 소개하고 마칠까 합니다. Thì mình không còn nhiều thời gian nữa cho nên mình sẽ kết thúc bằng những cái bức tranh này. 예, 이 그림은 동골도라는 그림인데 1927년도에 만들어진 그림입니다. Rồi, cái bức tranh này tên là Thùng Quê Tô ha, về Thùng Quê Tô và nó được tạo ra vào năm 1827. 네. 요쪽이 창덕궁이고 요쪽이 창경궁입니다. Thì bên tay trái các bạn nhìn thấy là Trang Đốc Cung, còn bên tay phải là Trong Mô Cung ha. 예. 실제로 경복궁 말고 역대 임금들은 창덕궁과 창경궁을 더 사랑해서 이쪽에서 더 많이 살았습니다. Và không chỉ cái Trong Mô Cung của mình đâu thì mình sẽ có hai cái cung điện kế bên này nè cũng được mọi người rất là ưa chuộng, rất là thích. 그 이유는 궁궐이 이렇게 직선적이지 않고 자연의 어떤 지세에 따라서 그 배치돼서 편안한 어떤 심리 상태를 주었기 때문입니다. Là bởi vì cái lý do mà được yêu thích như vậy không chỉ về cái kiến trúc đó đâu mà về cái cảm nhận của mình, cái gọi là cái cảm nhận dân tộc á, cái tính dân tộc của họ nữa. 네. 대략 이런 모습이고 굉장히 아름답습니다. 다음에 오시면은 제가 꼭 제가 이쪽을 안내해 드리도록 하겠습니다. Đây là những cái hình ảnh về cung Sang Đốc Cung ha. Nếu mà có cơ hội thì thầy muốn sẽ giới thiệu, sẽ hướng dẫn cho các bạn nếu các bạn đến Hàn Quốc. 네. 이상으로 마치고 경청해 주셔서 감사합니다. Thầy sẽ kết thúc buổi học ở đây. Cảm ơn mọi người đã tham gia nghe. 네, 감사합니다. 네, 감- 감사합니다. 네, 감사합니다, 교수님. 네, 또 시간을 한 5분 늦었는데 네, 죄송합니다. 아닙니다. 네네. lạc Hồng Đắc 동방학부 한국어과 되시나요? 교수님이 매우 의미 있는 강의 진심으로 감사드립니다. 강의 내용은 너무 매우 훌륭하고 유익했으며 아마 오늘 학생들이 아마 그 견죽과 우주에 대한 다양한 지식은 습득했을 거라고 생각했습니다. 다시 한번 예, 예. 감사드립니다. 네네. 네. 그러면 오늘 학생들이 아마 교수님께 인사드리겠습니다. Các bạn chào thầy xong rồi chúng ta sẽ kết thúc buổi học hôm nay em ạ. 수고하셨습니다. 고생. 수고하셨습니다. Đấy, giờ này 감사합니다. 고맙습니다. 네, 감사합니다. 선생님. 네, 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 네.